Vâng, và xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay thì mình sẽ làm lại con xe này thêm một lần nữa. Nếu mà lần này không làm cho con này lăn bánh được thì mình sẽ giải nghệ luôn, mình không độ chế xe gì nữa, hứa danh dự luôn. Còn bây giờ là phần intro. Vâng, đầu tiên thì mình sẽ cho các bạn xem ở phía trong của nó để xem nó còn những gì. Và đây là phần trong của nó. Chúng ta đã mắc motor, mình vẫn chưa thể nào tìm được cái bánh răng hợp lý cho con này, cho nên là mình vẫn chưa thể nào mà độ thêm cái động cơ vào cho con này chỗ cũ. Servo thì chúng ta đã có ở chỗ này rồi. Bây giờ mình sẽ cho con này lăn bánh bằng cách là sử dụng một cái động cơ. Vâng, động cơ của máy bay cánh bằng các bạn ạ. Một cái động cơ không chổi than, một cái con EC 40A, con EC này sử dụng là pin có thể là 2S hoặc 3S đều được nhé. Dùng thêm mấy cái cánh nữa. Mình dùng đây thêm một miếng gỗ các bạn. Nó sẽ đặt nó ở đây. Động cơ chúng ta sẽ đặt ở đây. Cánh ta đặt ở đây. Rồi đạn nó vô. Đấy. Rồi, bây giờ mình sẽ làm nhé.
Rồi, như vậy là xong rồi. Nhưng mà bây giờ mình sẽ gắn thêm cái cam này vô các bạn. Mình sẽ để nó ở đây. Mình sẽ lắp nó ở đây để quay cái góc trên xe cho các bạn xem. Rồi, như vậy là xong. Anh em sẽ được một cái góc từ hướng bên này sẽ ngon hơn rất là nhiều. Cái góc nó rất là rộng các bạn. Super view thì góc rất là rộng luôn. Rồi, giờ chúng ta chạy thử nè, hơi nặng nè.